Cũ của Dương Quý Phi được phục chế, khuôn mặt giống với một nữ minh tinh nổi tiếng, thảo nào mà Đường Huyền Tông từ bỏ cả Giang Sơn vì bà. Dương Quý Phi nổi tiếng là một trong những tứ đại mỹ nhân của Trung Quốc, nhưng kết cục cực kỳ bi thảm. Thế nhưng rốt cuộc thì bà có nhan sắc đẹp thế nào mà khiến vua Đường Huyền Tông si mê? Năm 755 sau công nguyên, tiết độ sứ An Lộc Sơn liên minh với Sử Tư Minh, lấy danh nghĩa diệt trừ các gian thần tiểu nhân bên cạnh nhà vua đã nổi dậy tạo phản Đại Đường, đánh thẳng lên phía Tây, liên tiếp giành thắng lợi. Ngay cả kinh đô Trường An ngày ấy cũng bị rơi vào tay của An Lộc Sơn. Lịch sử gọi đó là loạn An Sử. Tuy nhiên, loạn An Sử cuối cùng cũng được bình định dẹp yên, nhưng đã tiêu tốn quá nhiều lực lượng của triều Đường, từ đó triều Đường đã tuột dốc không phanh. Thậm chí cả một Trung Quốc cổ đại cũng đã bắt đầu xuống dốc. Từ đó về sau, không hề có bất kỳ triều đại nào có thể đạt được sự đỉnh cao vạn quốc lai triều, nhiều quốc gia khác tới bái triều như thời Đường. Còn người mà An Lộc Sơn khi ấy muốn thanh trừ trong cuộc diệt trừ gian thần tiểu nhân bên cạnh nhà vua chính là một trong tứ đại mỹ nhân cổ đại của Trung Quốc, Dương Quý Phi, người đại diện cho gia tộc họ Dương. Lý Long Cơ đã bỏ bê triều chính vì Dương Quý Phi, còn để cho huynh trưởng Dương Quốc Trung của Dương Quý Phi nắm quyền chính trị của Đại Đường, khiến Trung ương thối nát, ngày một suy yếu, thế nên mới giúp cho An Lộc Sơn thừa cơ hành động. Tất cả những điều này, nguyên nhân ban đầu đều là vì vẻ đẹp của Dương Quý Phi, Dương Ngọc Hoàn. Dương Ngọc Hoàn sinh năm 719 sau công nguyên, nhỏ hơn Lý Long Cơ những 34 tuổi. Khi Dương Ngọc Hoàn 15 tuổi vào cung, Lý Long Cơ đã 50 tuổi rồi. Ban đầu, Dương Ngọc Hoàn được con trai Thọ Vương Lý Mạo của Lý Long Cơ thích trước, lúc này Lý Long Cơ vẫn chưa gặp Dương Ngọc Hoàn. Chính vì thế mà sau khi con trai mình xin được cưới Dương Ngọc Hoàn, Lý Long Cơ cũng đã ban hôn cho họ. Lý Mạo và Dương Ngọc Hoàn được coi là trai tài gái sắc, cuộc sống sau khi kết hôn của họ cực kỳ ân ái, hạnh phúc. Nhưng đến năm 737 sau công nguyên, cũng chỉ 3 năm sau khi hai người thành thân, Lý Long Cơ đã gặp được Dương Ngọc Hoàn. Ngay lập tức bị thu hút bởi vẻ đẹp của nàng, từ đó bắt đầu ngày đêm thương nhớ con dâu của mình. Cuối cùng, vào năm 740, Lý Long Cơ quyết định không màng tình nghĩa cha con, đạo lý cương thường mà đã hạ lệnh bắt Dương Ngọc Hoàn xuất gia làm ni cô để chia cách vai vợ chồng Dương Ngọc Hoàn. Thoát cái 5 năm đã trôi qua, Lý Long Cơ thấy con trai và con dâu xa nhau đã đủ lâu, tình cảm cũng nhạt đi nhiều. Cuối cùng đã lại ban hôn cho Lý Mạo với một người con gái của một quan đại thần trong triều coi như bồi thường cho con trai. Còn Lý Long Cơ lại đem con dâu của mình nạp về trong cung, trở thành hoàng quý phi của mình, từ khi gặp nàng cho đến khi có được nàng đã mất 8 năm dòng. Lúc này, Dương Quý Phi chỉ mới 26 tuổi, còn Lý Long Cơ đã 60 tuổi. Chính bởi vì phải trả cái giá đắt như vậy, mọi việc Lý Long Cơ đã chiều theo ý của Dương Quý Phi, chỉ muốn dành tất cả thời gian để quấn quýt bên nàng không rời. Để làm Dương Quý Phi vui lòng, người thân của nàng đều được Lý Long Cơ cho làm quan chức cấp cao. Huynh trưởng Dương Quốc Trung của Dương Quý Phi lại còn được ngồi vào vị trí thừa tướng. Nhưng Dương Quốc Trung lại là kẻ vô năng, còn hay đố kỵ với những người tài giỏi khác, vì thế đã khiến triều chính rối tung lên như tơ vò nên mới có loạn An Sử sau này. Từ trong cả quá trình, Lý Long Cơ vốn dĩ là một vị vua anh minh, thế nhưng lại bị vẻ đẹp của Dương Quý Phi làm thần hồn điên đảo, đủ để biết Dương Quý Phi xinh đẹp đến mức nào. Nhưng mỹ nhân rốt cuộc cũng chỉ là mỹ nhân, Lý Long Cơ cuối cùng vẫn đặt ngai vàng lên số 1. Ví dụ như khi ông sủng ái Dương Quý Phi nhưng lại không muốn triều chính giao cho thái tử Lý Hanh có tài năng như binh biến dốc Mã Ngôi. Khi các binh sĩ muốn giết Dương Quý Phi, Lý Long Cơ cuối cùng để giữ mạng cũng đã hạ lệnh ban cái chết cho Dương Quý Phi. Cứ như thế, Dương Quý Phi đã bị đám binh sĩ hùng hãn đem tới nơi mà Lý Long Cơ không nhìn thấy, cuối cùng chết dưới một dải lụa trắng. Một mỹ nhân tuyệt thế đã từ đó ra đi một cách tiếc nuối. Trên thực tế, Dương Quý Phi cũng chỉ là vật hy sinh bị thao túng dưới hoàng quyền, kẻ tội đồ lớn nhất chính là Lý Long Cơ. Nếu như ông không chia rẽ vợ chồng Lý Mạo và Dương Ngọc Hoàn thì có lẽ Dương Ngọc Hoàn cũng sẽ vẫn cùng Lý Mạo yêu thương nhau như thuở ban đầu chứ sẽ không phải chịu một kết cục bi thương đến vậy. Cũng chính bởi Dương Quý Phi có một thân thế bi thương như vậy, mãi cho tới ngày nay vẫn còn rất nhiều người quan tâm đến Dương Quý Phi. Trong nhiều bộ phim cũng đều có vai diễn Dương Quý Phi. Trong phim Yêu Miêu Truyện, Dương Quý Phi là Trương Dung Dung phong tình với vẻ đẹp của con lai. Trong Nữ nhân của Vương Triều, Dương Quý Phi do Phạm Băng Băng đóng mang vẻ đẹp kiều diễm cuốn hút. Trong Trường An 12 canh giờ, Dương Quý Phi mà Từ Lộ đảm nhận mang vẻ thanh tú, dịu dàng. Nhưng sau khi xem những diễn viên đóng vai Dương Quý Phi, rất nhiều người có thể sẽ thắc mắc, rốt cuộc thì Dương Quý Phi trông như thế nào? Nhờ những công cụ trợ giúp hiện đại ngày nay, thông qua tài liệu lịch sử, tranh vẽ phân tích tính toán, các chuyên gia cuối cùng cũng đã cho ra được một bức ảnh phục chế sát với vẻ đẹp của Dương Quý Phi nhất. Trong ảnh, Dương Quý Phi mang khí chất quý tộc sang trọng, nếu đặt vào xã hội hiện đại thì có lẽ cũng không được coi là mỹ nữ tiêu chuẩn. Nhưng trong triều Đường coi sự phong mãn, mập mạp là đẹp ấy thì vóc dáng này và dung nhan này là quan niệm cái đẹp của người thời Đường. Nhưng điều thú vị là có nhiều người đã nhận ra rằng có một nữ nghệ sĩ có ngoại hình rất giống Dương Quý Phi, đó chính là Phùng Bảo Bảo. Một điều thú vị nữa là năm 1986, Phùng Bảo Bảo cũng đã đóng vai Dương Quý Phi trong phim Dương Quý Phi. Đúng là một mối duyên trời định. Cảm ơn các bạn đã xem hết tin. Chúc các bạn một ngày vui vẻ hạnh phúc. Đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất.
Xin chào và hẹn gặp lại!